Vì nồi chiên không dầu Tefal được thiết kế là các nút cơ hoàn toàn, cho nên là sẽ có thể sử dụng được lâu bền hơn. Và đặc điểm này cũng giúp cho sản phẩm rất là phù hợp để sử dụng cho người lớn tuổi, bởi vì nó có thể thao tác dễ dàng cũng như là đỡ phức tạp hơn so với những cái nồi chiên không dầu về sử dụng bàn phím. Và đặc điểm này cũng sẽ phù hợp để chúng ta có thể đem cái nồi chiên này dành tặng cho người thân, bạn bè hoặc là ông bà cha mẹ để giúp họ có thể chế biến món ăn được nhanh chóng và tiện lợi hơn.